Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Bánh cuốn tráng chảo mềm mượt, ngon như bánh tráng bằng nồi hơi. Hana đã chia sẻ rất là nhiều lần. Lần này Hana chia sẻ thêm một cách vô cùng đơn giản. Bất kỳ cô bác, anh chị và các bạn nào cũng có thể làm được. Bánh tráng xong để tủ lạnh qua ngày hôm sau vẫn mềm dai, không cần phải hâm lại khi ăn. Phần bột năng trong công thức này thì Hana sử dụng 200g. Bột gạo thì mình dùng 100g. Bột năng và bột gạo Hana sử dụng loại của Thái. Nếu cô bác, anh chị và các bạn tìm không được loại này, mình có thể sử dụng bất cứ hiệu nào cũng được. Mình sẽ rây đều hai loại bột lại với nhau. Đây là 475ml nước. Phần nước này cô bác, anh chị và các bạn đừng cho vào một lần. Mình cho vào khoảng 200ml, nhưng mà cho từ từ, trộn đều cho tới khi hỗn hợp hơi sệt lại. Sau khi trộn xong bột và 200ml nước thì mình sẽ cho vào một muỗng canh dầu ăn. Lúc này cô bác, anh chị và các bạn mình đừng khuấy theo vòng tròn. Mình đảo bột từ dưới lên. Mình làm như vậy thì phần dầu sẽ hòa quyện vào bột, giúp cho phần bánh sau khi làm xong được mềm và mượt. Khi trộn hết dầu và bột hòa quyện lại với nhau, bây giờ mình mới cho hết phần nước còn lại, khuấy đều lên và để qua một bên. Tiếp theo, cho vào một cái son nhỏ 450ml nước và 1/2 muỗng cà phê muối để nắp lại nấu sôi. Muối mình nấu chung với nước sẽ giúp cho bột bánh không bị nứt. Khi nước sôi thì mình tắt bếp. Trước khi cho phần nước sôi vào, cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy đều bột lên. Mình cho vào từ từ, vừa cho vừa khuấy. Lọc bột qua rây để cho phần bột được mịn hơn và để bột nghỉ 15 phút cho bột nở. Với bất kỳ công thức bánh cuốn tráng chảo nào, khi làm, Hana đều sử dụng giấy nến để đậy mặt bột thay cho phần nắp. Vì Hana cảm thấy cách làm này vừa nhanh gọn, mặt bánh thì mềm mượt, đặc biệt phần rìa bánh không bị khô giống như mình đậy nắp. Cô bác, anh chị và các bạn chỉ cần cắt miếng giấy nến sao cho phần kích thước của miếng giấy bằng với kích thước của lòng chảo. Và chuẩn bị thêm một cái xửng nhỏ có bọc giấy bạc và quét dầu để một chút mình lấy bánh ra được dễ dàng và không bị dính. Ngoài ra cần chuẩn bị thêm một miếng khăn giấy để một chút mình lau phần bột thừa sau khi tráng bánh và một chén dầu để chống dính. Để giúp cho chảo được nóng đều thì mình sẽ cho nước vào chảo, sau đó đun sôi và cắt bỏ phần nước này. Trước khi tráng bánh, cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy đều bột lên để kiểm tra độ nóng của chảo có tráng được hay không. Mình sẽ thử bằng cách cho một giọt bột vào chảo để khoảng 1 tới 2 giây nghiêng chảo. Phần bột này không rớt xuống là chảo đã đủ độ nóng. Lúc này mình mới dùng miếng khăn giấy lau sạch phần bột và quét một lớp dầu chống dính. Phần dầu này cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ lấy miếng giấy nến đậy lên và ấn nhẹ. Phần giấy nến sau khi thấm dầu mình đậy lên bột sẽ giúp cho mặt bánh của mình được mềm mượt và không bị nứt giống như mình đậy bằng nắp. Khuấy đều bột lên, phần bột này cô bác, anh chị và các bạn có thể đổ tùy ý. Mình chỉ cần lắc nhẹ khoảng 1 tới 2 lần, sau đó đổ hết phần bột thừa ra. Mặt giấy có quét dầu mình đặt lên mặt bột
Vì bột rất là mỏng nên mình chỉ cần 30 giây là đã tráng xong một cái bánh. Cách làm này rất là nhanh và gọn. Chỉ cần cô bác, anh chị và các bạn để ý những gì Hana chia sẻ, thì bất kỳ công thức tráng chảo nào, nếu cô bác, anh chị và các bạn làm theo cách này đều thành công. Và đây là phần bánh Hana sau khi tráng xong 30 giây. Mặt bánh thì láng mượt, không bị nứt và cũng không bị khô. Mình tiếp tục lặp lại như vậy cho tới hết. Mỗi loại bột có độ hút nước khác nhau. Nếu tráng cái đầu tiên mà bột bị nứt là bột khô, cô bác, anh chị và các bạn thêm nước vào. Nếu mà bột bị nhão thì mình để phần bột này lắng xuống, sau đó chắc bỏ phần nước bên trên. Hôm nay Hana không làm bánh tôm cũng không làm bánh hành, mà Hana dùng dầu hẹ để làm. Dầu hẹ này Hana có chia sẻ công thức trong phần mô tả, vì Hana không muốn kéo dài clip. Cô bác, anh chị và các bạn có thể xem ở dưới phần mô tả nha. Hoặc nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích phần hẹ này, mình có thể thay thế bất kỳ loại nhân nào mà mình thích. Phần đổ bánh này Hana không cắt clip vì muốn cô bác, anh chị và các bạn nhìn thấy cách làm từ đầu tới cuối, để cô bác, anh chị và các bạn cảm nhận được nó nhanh và dễ như thế nào. Vì mỗi nhà, mỗi bếp có độ nóng của lò khác nhau, nên phần này cô bác, anh chị và các bạn nhớ canh theo phần lò của mình. Nếu mà đổ bột vào chảo, mình nghe một tiếng xèo, sau đó phần bột bị nứt là chảo quá nóng. Lúc này cô bác, anh chị và các bạn mình lấy hết phần bột trong chảo ra và dùng khăn giấy thấm nước để lau bớt phần độ nóng trong chảo, sau đó mới quét dầu, lặp lại công đoạn ban đầu. Đây là phần bánh của Hana tráng bằng bột gạo và bột năng. Bánh rất là mềm dai và mịn mượt. Vậy là chỉ cần bỏ ra khoảng thời gian 15 phút là cô bác, anh chị và các bạn đã có một món ăn sáng vừa nhanh, vừa gọn, vừa lẹ, nhưng mà rất ngon cho gia đình của mình vào dịp cuối tuần. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn thích cách làm này. Nếu thích nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần Hana chia sẻ món ăn vào thứ Ba và thứ Sáu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Bánh này mình ăn với giá trụng, một ít rau sống và một ít hành phi. Nếu có chả thì ăn kèm. Phần nước mắm thì Hana có chia sẻ công thức dưới phần mô tả. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn đã xem. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Ba.